Xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cái điều khiển điều hòa media nhé. Cơ bản về các điều khiển điều hòa thì nó cơ bản giống nhau hết, nhưng có một vài nút thì nó cũng khác nhau. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách sử dụng cái điều khiển điều hòa media đây. Đầu tiên là cái nút màu vàng vàng này. Đây, nút màu vàng vàng này, nút tắt mở. Nút này chắc là anh biết rồi. Tắt mở này. Đấy. Tiếp đến là hai cái nút mà temper này, hai nút này thì là hai cái nút mà điều chỉnh nhiệt độ lên xuống nhé. Điều hòa của hãng này nó thấp nhất xuống, thấp nhất là 17 độ này. Đấy, tiếp đến cái nút thứ ba mà điều hòa nào cũng có là nút mode này, là nút chọn chế độ. Ở đây chúng ta đang thấy là ở đây có biểu tượng cái bông tuyết, chế độ cool này. Chế độ này chế độ làm lạnh các bạn nhé. Bây giờ mình bấm vào nút mode này, sang chế độ dry này, và chế độ hút ẩm này. Bấm tiếp phát nữa này, head là có biểu tượng mặt trời là nóng này. Tiếp phát nữa là fan này, fan này là nguyên cánh quạt này, là quạt gió không này. Tiếp đến nữa mấy cái mũi tên tròn tròn cái chữ auto, cái chế độ auto nhé, máy làm việc tự động. Ở mùa hè thì anh em sử dụng thì nên để chế độ cool này, chế độ bông tuyết này, chế độ làm lạnh. Tiếp đến cái nút tiếp theo, nút fan này. Nút fan này là nút điều chỉnh cái tốc độ cái quạt gió, điều chỉnh cái quạt gió ở trong mặt lạnh nhá, mạnh hay là yếu hay là nhanh hay chậm đấy. Ở đây là đây các bạn nhìn cái biểu tượng cái quạt trên màn hình đây. Đấy, hiện giờ là nó đang chạy auto này. Đây mình bấm vào thì nó có 3 cái vạch này, ít vạch này nó tương đương số 1. Bấm tiếp phát nữa thì cái vạch nó nhiều hơn, tương đương số 2. Bấm tiếp phát nữa thì nó lên full vạch là tương đương số 3. Quạt này thì được, máy này thì quạt của nó có 3 tốc độ các bạn nhé. Bấm phát nữa thì nó ra auto, là quạt làm việc tự động máy nó làm. Rồi tiếp đến cái nút sleep này. Sleep này thì là cái nút hoạt động với chế độ ban đêm nhé. Ban đêm mình bấm cái nút sleep này thì nó chạy, nó sẽ nhẹ dịu, quạt nó không giống cái to. Đây chế độ ban đêm. Cái nút ok này, nút ok này là để ok những cái cài đặt này, ví dụ như cái nút option này nó thể hiện trên những cái điều hòa mà nó model nó cao hơn. Thường cái model này, model thông thường thì nó không có những cái tùy chọn, nên là nó không có tác dụng. Và những cái model cao hơn thì nó mới sử dụng hai cái nút này nó tác dụng. Thì lúc nào mình lắp cái điều hòa mà model nó cao hơn ấy, mình sẽ hướng dẫn các bạn nó chi tiết hơn. Cái điều hòa này nó không có, nhưng điều khiển nó có, nhưng nó không có ở chế độ trên điều hòa nên nó rất là khó. Rồi bỏ qua cái này nhé. Thì tiếp đến là cái nút này, nút có hai tam giác lên xuống này. Nút này là nút điều chỉnh cái cánh vẫy, nó là cái nút swing đấy, điều chỉnh cánh vẫy lên với xuống đấy. Nhưng cái hai cái nút tam giác bằng ngang này nữa cũng là cái nút swing, nhưng không phải model nào có nhá. Đây là cánh vẫy sang trái sang phải đấy. Thường những model bình thường này chắc không cái nút này sẽ không có tác dụng. Đấy. Tiếp đến cái nút timer này nhá. Timer này nút hẹn giờ. Đây các bạn bấm vào này. Đấy, trên màn hình như giờ nó hiển thị 00 giờ. Ở đây đâu có cái biểu tượng cái đồng hồ. Bấm vào này. Biểu tượng cái đồng hồ là on, tức là mình hẹn giờ mở. Đấy, mình muốn hẹn giờ thì mình sẽ bấm này. Bấm vào đây xong sẽ bấm vào cái nút lên xuống chỉnh nhiệt độ ấy, để mình điều chỉnh số giờ. Ví dụ đây là 0,5 giờ máy sẽ mở này, hoặc 1 giờ máy sẽ mở này. Rồi, tiếp bên muốn hẹn giờ tắt vẫn tiếp tục bấm nút timer. Bấm lần thứ hai thì sẽ hiện lên cái đồng hồ cái chữ ập này. Đấy. Bấm lần thứ hai nhé. Đấy, hiện lên chữ ập cho mình cũng điều chỉnh vào hai cái nút này để chọn cái giờ tắt. Đấy, rất là đơn giản. Tiếp đến cái nút super nhé. Super này là cái nút mà hoạt động làm lạnh, chạy máy chạy hết công suất luôn đấy. Đây là cái nút super này. Super nó là để cho cái máy nó chạy hoạt động hết công suất luôn. Còn cái nút này có cái chuông với lại cái bóng đèn này là mình bấm nó sẽ hiển thị cái nhiệt độ ở trên mặt lạnh ấy. Bấm vào đây thì nó hiện trên mặt lạnh, mà bấm phát nữa thì nó cái số hiển thị nhiệt độ trên mặt lạnh nó sẽ mất đi. Đấy, nó như kiểu cái nút light đèn này, đèn với chuông này. Thế còn cái nút này thì hình như là mình cũng không, cái nút cuối cùng này, nút FAV này. Nút FAV này là nút quay lại cái chế độ đầu tiên mà khi mình kết nối điều khiển với cái nguồn điện nhé. Ví dụ đây vì hiện tại giờ đang 17 độ này, bây giờ mình bấm vào nút này. Đấy, nó sẽ quay lại là ngay cái lúc mà ban đầu mình lắp pin vào, hiển thị như này. Đấy, cái nút này là nút trở lại cái vị trí mà khi ban đầu ấy, tức là xóa bỏ mọi cài đặt và tùy chọn được điều khiển. Đấy, rất đơn giản thôi. Vậy là mình đã hướng dẫn các bạn xong cái cách sử dụng cái điều khiển điều hòa media nhé. Các bạn thấy hay thì hãy bấm like, chia sẻ và nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.